Không ai ngờ, giữa vùng đất hoang vu do con người khai thác cát suốt nhiều năm, lại tồn tại hai ngôi mộ cổ mang theo những bí ẩn từ hàng trăm năm trước. Một ngôi mộ nằm chơ vơ trên ụ đất cao hơn 5 mét, như được đất trời giữ lại giữa cảnh hoang tàn. Bao quanh là vết tích bị cào xới. Chỉ duy nhất khuôn viên ngôi mộ còn nguyên vẹn, như thể có một thế lực nào đó đang bảo vệ. Và cách đó không xa, một ngôi mộ khác bị xâm phạm. Quách mộ đã mất, huyệt mộ lộ thiên. Phía dưới, người ta còn phát hiện một lớp than củi đen dày gần nửa mét. Vì sao người xưa là rải than dưới đáy mộ? Chỉ là ngẫu nhiên hay là một nghi lễ trấn trạch, giữ hồn người đã khuất không bị xáo động? Cái lớp gạch này chắc là lớp đáy quá hả? Lớp đáy đáy này. Vậy là người ta múc này đã phạm vào trong phạm vào cái huyệt rồi. Cái huyệt rồi. Đây là bể hai cái vách của cái huyệt này. Xin chào mọi người. Thì hôm nay mấy anh em đi tiếp tục tìm hiểu về những ngôi mộ cổ ở thị xã Ninh Hòa này. Thì cũng rất hân hạnh là có ông anh bên kênh Người Ninh Hòa Vlog cũng gặp mặt và cũng tham gia trong cái chuyến đi này. Hy vọng sẽ được mọi người đón nhận nha. Xin mời mọi người. Xin mọi người theo dõi. Mình phát hiện được một ngôi mộ mà nó nằm trên một cái ụ đất cũng khá là cao. Thường thì mộ người ta sẽ chôn dưới mặt đất đúng không? Nhưng mà ở đây á thì do khu vực người ta đào bới á thì nó chừa lại khu vực xung quanh mộ này. Và vô tình ngôi mộ này trở thành một cái ngôi mộ cao. Nhìn cũng rất là mắc cười mọi người. Cái này cũng có chữ Hán trên này nhưng mà cao quá lên coi không được. Không có cách nào lên. Tại vì họ đào xung quanh đây nó bị trống hết rồi. Cái chữ trên cùng là chữ Đây mình còn thấy mà. Dạ đúng rồi. Thì nó mắt em cận nhìn không rõ nhưng mà em chỉ đọc những chữ bằng nè. Rồi chữ dưới chữ như chữ dưỡng này, hay chữ bút gì đó. Rồi chữ dưới cùng là phải đứng xa nhìn thấy được. Đấy thì theo em khảo sát em thấy là cái ngôi mộ này á thì cái cấu trúc của nó thì cũng y chang như là cái ngôi mộ của tập trước mình đi á. Đấy thì có cấu trúc nó là mã vôi. Thì vôi rồi nói chung là họ dùng bằng cát nè, rồi san hô nè, rồi những cái như là sáp ong với lại đường mía này nọ để làm ra cấu trúc. Gọi là mã vôi. Mã vôi thì theo cái chất liệu này á là người quyền quý hoặc là người có tiền, cũng kiểu như địa chủ thời phong kiến, đúng anh ha? Đúng rồi. Và đặc biệt nha, mọi người chú ý là những cái ngôi mộ cổ á, những cái mộ mà những cái thời mà địa chủ có tiền á thì họ luôn luôn có những câu đối. Và cái khám ở trước và hai cái trụ hai bên có câu đối. Còn đúng rồi, đa phần là họ quyền quý họ chuộng cái chuyện mà gọi là kiểu lăng tẩm cung đình. Đúng rồi. Còn người dân bình thường mình á, ngày xưa dù có tiền chăng nữa thì họ cũng làm một mã vôi bình thường thôi. Phải đặt câu đối lắm. Đó, chỉ có những người mà học thức hoặc là quyền quý địa vị ha, địa vị thì họ mới làm những cái câu đối xung quanh. Đó thì ngôi mộ này em thấy là nó cũng to đấy, nhưng mà do cái địa thế đây họ đào đất rồi cho nên bây giờ mình cũng nhìn trên được. Rất là tiếc là không thể lên trên nhìn được. Theo nhắc cái địa thế thì cái này cũng sẽ nằm cái thế như giống cái thông tin em nói về cái ngôi mộ Bình Tiềm ở Ninh Diêm cái ở trong cái video clip trước á, là cái thế triền núi, là nằm triền núi, đầu vô núi, chân ra biển. Nhìn ra biển. Mặt này là mặt chân nè. Dạ, mặt chân này. Nhưng mà được một cái là anh biết sao không? Được cái là nó cũng là thế núi triền. Nó không phải núi cao to mà núi nó kéo dài triền. Thì y chang như cái tập trước em có nói trong video mà một công chúa bên kia cũng vậy đó. Đấy thì nó kiểu như là thế Thanh Long. Thanh Long. Đó, thì cái thế này đó, anh thấy trước đây nước này. Và cái núi triền dài này. Thế phong thủy đúng không em? Phong thủy. Tại sao xung quanh không có cái mộ nào như không đã có cái mộ cổ này? Chỉ có một ngôi mộ thôi. Xung quanh thì toàn là đồng núi không à. Đúng rồi. Xung quanh không có nghĩa trang nghĩa địa gì hết, nhưng mà chỉ có tọa lạc đây một cái mộ cổ này. Duy nhất một cái mộ này. Nhưng mà
như nó hư hao hết rồi đúng không em? Rồi, cây Nó cối chỉ mọc. có được cái phía câu đối đó là kiểu như cái bi hay là cái kiểu cái Không, cái đó cột câu phía đối trước á. hát đâu nó được Cột cái đắp mây À, một xíu cột chứ. cột câu đối. Đây là cái câu đối tả nè, tức là cái mộ nó ngang của nó cũng cỡ là 4 thước 5 thước. Đây là câu đối tả. Cái hữu bên này, chính giữa là cái bia kìa. Đây nè anh, đây là cái phía cái chữ không? Hán mà mình thấy á, đó là cái tả. Tả bên trái. Còn chính diện là cái bia kìa. Cái bia kia là phần bia. Đúng rồi. Vậy là cái phần mà câu đối còn lại á là bị sụp rồi. Đấy, cái phần kia kìa, phần quách nó nằm bên kia kìa. Tức là sụp rồi họ giác qua. Đây hả? Đây. Mời mọi người đi qua xem mà những cái phần mộ còn sót lại ha. Cái tường á. Rồi giờ đây, mọi người bắt đầu chúng ta xem này. Đây á ha. Dạ đúng rồi, cái cục đây này. Thì theo khảo sát á thì đây vẫn có hoa văn. Đúng rồi, đây có hoa văn nè mọi người. Đúng rồi. Thì em nghĩ là cái phía tả còn mà phía hữu mất á thì cái cục đây nó sẽ nằm ở bên phía hữu này. Cục anh nặng thì không thể lật lên coi được. Dạ. Cái chất lượng của nó, cái vật liệu á thì vẫn là cái mã vôi, là có san hô nè mọi người. San hô cát. Nè, san hô nè. Đấy, san hô nè, có vỏ sò san hô nè. Đây là những hoa văn này. Hoa văn còn sót lại nè. Thì em không biết là lý do gì mà họ lại đào đất họ chừa như thế. Em cũng mong là đến một ngày nào đó thì những người đào đất ở đây á, hoặc là chính quyền địa phương này có phương án nào đó di dời cái mộ này. Di dời. Mà di dời cũng khó, là phải tìm lại như là tìm lại gia phả của người này, hoặc là di dời thêm một cái diện nào đó ha. Phải có người trước tiên, phải có người quan tâm trước mới di dời được. Những ngôi mộ này lịch sử nó ít nhất thì cũng cỡ là trên 100 năm. Còn thời gian chính xác của nó thì từng triều đại thì phải coi thử cái thông tin. Phải triều đại ha, thông tin. Còn bây giờ thì mình chỉ đoán nó là chắc chắn là trên 100 năm. Mà nếu như ngôi mộ cổ này mà phá vỡ đi thì nó mất đi cái giá trị lịch sử ở khu vực địa phương mình. Tính ra là ở khu vực Ninh Hòa mình rất là nhiều ngôi mộ cổ. Đúng rồi đó, anh thấy như cái quê ở Bình Thuận anh cũng chưa thấy cái kiểu ngôi mộ cổ như thế này. Hoặc có thể là lúc mà anh quan tâm thì anh đã đi làm xa rồi, cũng ít về quê lại, nhưng mà anh cũng nhớ là chưa thấy hình ảnh nào về cái ngôi mộ cổ này ở quê anh Bình Thuận cả. Thế đất này á thì tầm một thời gian sau thôi là nó kiểu sạt lở, mưa gió rồi bắt đầu là chỉ tác động của tự nhiên thôi. Chỉ là những cái cây này nó sạt xuống là nó cái mộ này sụp xuống luôn á. Mưa lớn thì đất nó thấm rồi nó sẽ sụp xuống. Dạ, sạt từ từ xuống. Này mà không có phương án di dời đến một ngày nào đó sẽ sụp xuống dưới luôn, nó lòi ra hẳn luôn. Đó anh thấy không, như những cái mà ngôi mộ cổ á, cái tường của họ anh thấy không? Nó tầm cỡ 6 tấc. Bề dày để 6 tấc á. Còn những cái ngôi mộ mà em thấy để ý là những người dân bình thường á thì họ chỉ là xây lên cái mộ bình thường cỡ 2 tấc là cao rồi họ chùm lại là xong. Cũng là mã vôi theo kiểu như bên của người Chăm ngày xưa họ xây á. Nó không có bề thế như người Việt mình xây. Đấy. Em thấy nó dày lắm. Và cái mộ này em thấy là gì? Cũng có là gì tả hữu, hai câu đối tả hữu và có cái thành xung quanh. Thành xung quanh ha. Nhưng mà giờ họ đào thế này là sụp hết rồi. Nó mất đi cái giá trị của rất là tiếc đó mọi người. Mà bây giờ cái mộ thì người ta chôn ở dưới, nhưng bây giờ rốt cuộc nó nằm trên cao vậy. Bây giờ lại cao hơn. Rồi lại nằm trên cao. Đây nè thì đó là cái này. Rớt xuống nè. Một miếng đá vôi nè. Đấy, rớt từ từ thì trước sau gì cũng sẽ, nếu mà không có phương án bảo tồn hoặc di dời trước sau cũng sẽ sụp hẳn xuống đó mọi người. Dạ đúng rồi. Chỉ còn là 2-3 trận mưa nữa thôi. Đúng rồi. Này mọi người xem cái xung quanh nè. Này cũng kiểu là cát không chứ gì đâu. Đó, cái dấu vết của máy đào á, cái gầu máy xúc nó đào á. Này giờ là do có cây nó bảo vệ. Đúng rồi, có cây có rễ cây bảo vệ, nó không chắc cũng sụp cũng khi mà họ đào vôn xí nữa là coi chúng bộ xương ở trong, bộ cốt trong. Ở đây cũng một thời gian Tại vì đây là nó không có cấu trúc chặt, bởi vì cái sỏi này là nó có là thành phần oxy sắt này. Oxy hóa rất là nhanh. Đỏ lè đây hả? Đúng rồi, nó có oxy sắt nó đen đỏ này. Nó phân hóa rất là nhanh. Đấy. Cái này thì như, mưa lớn vài cây là bung đó. Mưa lớn vài cây là bung ngay. Đúng rồi. Bung liền. Này rất tiếc là không lên được trên được. Phía bên này này mọi người đi qua phía bên này xem thử đi. Nó lòi hẳn cái phần này thành quách hả? Đúng rồi. Đây là cái chân móng nè.
mình gọi là chân móng của cái thành á. Cái quách là ở trong ở ngôi mộ, còn cái thành ở ngoài này. Cái thành ở ngoài. Đấy. Đó lồi luôn hẳn tới đó là bên hữu nè, bên hữu rớt rồi nè. Mà không biết ơi chắc họ chôn cái luôn rồi. Bên hữu rớt mất tiêu rồi. Đấy thì cái thành nó ra sâu này bọc rồi này. Thì ngôi mộ ngày xưa mà quyền thế họ ít nhất là gì? Cũng cỡ là 12 mét vuông. Đấy. Tổng hết diện tích ngôi mộ cỡ 12 mét vuông. Rồi ngôi mộ cổ này thì cái vị thế bây giờ nó trở thành độc lạ luôn rồi. Nếu không bảo tồn nó sẽ rơi. Tiếc ha. Đây cũng mong là họ có phương án là xây cái thành ở dưới lên giữ được. Còn không là họ phương án di dời. Phải di dời. Nhưng mà di dời thì phương án đó là anh nghĩ là chắc rồi. Tại vì khu vực này cũng đất của người ta mà bây giờ làm sao mà nó xây lên được. Đúng rồi. Cũng như anh thấy không, ngày xưa là đất của họ đúng không? Bây giờ là thành đất của người ta. Đúng rồi. 100 năm sau là chuyển đổi chủ liền. Nằm không yên. Hồi xưa có thể là khu này trống á, rừng núi biển thì họ nghĩ chỗ này sẽ là yên. Long mạch, gọi là long mạch và không ai đụng chạm đến. Cả trăm năm sau á. Nhưng bây giờ qua 100 năm thì bắt đầu khác rồi. Thay đổi rồi. Dạ. Anh thấy như ngày xưa là họ lên núi cao hoặc là lên tới những cái nơi không có dân ở cư ở, họ tìm gọi là địa thế long mạch đó, họ chôn để con cháu thịnh vượng đúng không? Thì đó thì chắc em nghĩ mùa này cũng vậy. Mùa này cũng vậy. Đó thì tìm những cái nơi gọi là không có người mà địa thế long mạch tốt đây đấy, phong thủy tốt mà. Đấy. Trước này thì biển nước. Dạ, đúng rồi, cái đuôi nó hướng ra biển đây. Đuôi núi này hướng ra biển này. Đấy, núi rất là tốt. Rồi anh Thành với anh Minh vô coi nè. Tại vì trước khi về định chuẩn bị về mình thấy phát hiện là chỗ này cũng có cái mộ nữa. Mộ này bị cái cây khuất, nhưng mà em vô em thấy là có bức tường này, hai bức tường hai bên này. Thì đây là cái lòng huyệt. Wow. Lòng huyệt. Thứ hai nữa là tầng đất đây không có chỗ nào để mà họ xây hai cái thành để họ đốt than hết á. Đúng rồi. Thứ hai nữa là đi dấu tích mà họ đào do nó vi phạm cho cái việc cũng rồi. Đúng rồi. Wow. Cái than này là hồi xưa người ta chôn là chôn theo để nó theo một cách nào đó để bảo quản thi thể nữa. Thì than nó là tính là carbon. Đấy thì đi ít phong hóa là phong hóa hơn. Họ hút nước để khỏi ẩm. Cũng có thể là họ thiêu cái thi thể này trong cái huyệt luôn. Trong họ đầu lắp đất xuống. Đúng rồi. Có thể là vậy. Đấy là mọi người thấy được cái lớp than không? Cái lớp gạch này chắc là lớp đáy quá hả? Lớp đáy. Đáy này. Như vậy là người ta múc ra đã phạm vào trong cái huyệt rồi. Đây là bể hai cái vách của cái huyệt này. Đó thì xin lỗi hai cái thành này. Tại vì cái thành này cái mộ này em vẫn thấy có cái thành ở ngoài và cái ngày xưa anh thấy không, ngày xưa là họ xây cái huyệt xuống. Họ xây bằng đây là đá vôi này, đâu phải xi măng đâu. Đúng rồi, đây thấy hai bên đã, đúng rồi. Hai bên rồi. Rồi phía chính giữa nó đen thui á, tức là cái phần mà người ta có thể là phần bị đốt á. Bị đốt hoặc là người ta bỏ than xuống ha. Đấy. Mọi người xem này thấy không? Than này. Cây cối mọc. Xung quanh đây là cái thành đây này. Đào đó. Mọi người thấy không? Nó dính đen thui luôn. Đây là vôi này. Thì đây là cái lòng huyệt. Thì đào bị phạm luôn rồi, chứ họ bỏ này không dám đào nữa. Đào đã vi phạm luôn. Mình nghĩ hồi xưa mà người ta đào trót trên núi này mà xuống sâu cỡ này mà để chôn á. Rất là tiếc chứ. Mà bây giờ họ đào thì họ đâu biết đâu thì họ có đào thôi. Đôi khi chỗ này có tảng đá nào đó nó sạt xuống cái họ rớt xuống luôn cái huyệt xuống luôn. Cũng không hẳn, không có dấu vết đào nè mọi người. Cắt xén nè. Nè, mọi người nhìn xem cái dấu vết này là của cái gầu múc á. Thì họ đào phần này có thể là cái này mình không biết nha, khu này có thể là nó vô tình nó sạt xuống hay sao đó, cục đá gì đó, nhưng mà nói chung cũng đào rất là sát rồi mọi người. Và mọi người xem ở dưới nè, cái thang này có khi là cái phần thang ở dưới cái phần thang ở dưới thi thể á. Đó, cái phần thang đó thì nó rơi xuống dưới này. Vô tình em thấy là vì bụi tre cây che không thấy, nhưng mà thấy được cái cục đá vôi, không phải sao cội ra cái cục đá vôi, ai về tới thấy cái nguyên cái huyệt. Cái huyệt này đâu. Cái này là thấy được cái huyệt luôn mọi người. Chắc nếu mà cái huyệt luôn. Có khả năng nếu mà đào sâu sẽ thấy được hài cốt ở trong luôn. Đây nè, cái phạm vi nằm chính giữa là thấy không? Dạ. Rõ ràng luôn. Khoảng tầm huyệt này cao gần 1 mét, 1,5 thước tới 6. Cái độ rộng của huyệt cũng gần 1 mét đó. Độ rộng nó cỡ 9 tấc. 9 tấc nó luôn. Phủ bì nó cỡ thước 1, thước 2. Trời, rất là tiếc khi mà phải mình cũng hiểu được cách mai táng của người xưa luôn. Là có thể trong hai trường hợp, một là họ bỏ than vô trong đó luôn để cho nó giữ cái thi thể nó lâu. Hai là họ bỏ than rồi họ thiêu thi thể. Rồi xong cái đó họ thiêu xong hết đó họ bắt đầu lấp đất xuống. Cũng là hai cách họ táng ngày xưa. Thì cái cách mà thiêu thi thể trong cái huyệt thì trước giờ chưa nghe sách nào nói. Chỉ có người bên Ấn Độ họ có thiêu thi thể như thế.
Chứ còn mà bên Việt Nam mình chưa nghe nói cách mà bỏ chất củi dưới sông thiêu thi thể xong rồi chôn. Em chưa nghe nói tới. Thì đó thì trước giờ á thì em thấy là gì, nó có 2 trường hợp trong cái việc này, có 2 trường hợp. Một á là người ta bỏ than ở dưới trong lúc gọi là chôn hài cốt á, trong thi thể thì họ bỏ than dưới rồi để thi thể ở trên để cho cái than nó hoạt tính là carbon mà cho nên nó lâu phong hóa hơn. Tức là cái xác bảo vệ cái xác. Hoặc là anh nghĩ có thể nó hút ẩm. Trường hợp thứ hai nữa là có thể là họ chất củi ở dưới xong cái họ đốt thi thể, đốt cho đúng rồi thành than, đốt thi thể xong hết rồi cái họ lắp đất xuống. Thì cái đất than nó còn lại dưới đó. Dạ đúng rồi. Mà trường hợp thứ hai này hồi giờ ở Việt Nam chưa thấy trong sách nào ghi. Chỉ có là họ thiêu ở ngoài xong họ lấy tro cốt họ đi rải, chứ chưa thấy mà ai mà bỏ than bỏ củi trong huyệt xong thiêu trong đó luôn, mình chưa thấy. Chỉ có ngoại trừ Ấn Độ là họ thiêu xác vào sông Hằng vậy thôi. Họ thiêu xong họ rải, xong họ cũng hốt cốt họ cũng rải sông Hằng. Trong Việt Nam mình chưa thấy trường hợp này, cho nên để em cũng mong là nếu quý bạn khán giả xem á của kênh mình á mà biết cái trường hợp này có thể là giúp chúng ta chia sẻ thêm cái việc này. Vậy thì mọi người xem kênh mà nếu có ý kiến hay có gặp những trường hợp hay có thông tin gì đó thì vui lòng viết comment bên dưới để thêm kiến thức cho anh em. Rồi, cảm ơn mọi người. Cảm ơn mọi người. Bây giờ thì mình đi qua bên ngôi mộ công chúa bên kia ha. Rồi mọi người đi. Mời mọi người nha. Dạ.